affiliate with the Thai Red Cross Society. Đây là cái khoa cái tư bệnh viện của tôi. My disclosure that this lecture has received honorarium and cameraman from Celeste Thai Company. Notice my CV, short CV. I'm certified for ophthalmology since 2005 and certified fellowship, and also I did some research fellow in Chicago and finished in 2010. Cái khoa của tôi bác sĩ Marisa. As a doctors, I mean the cosmetic doctors, I always prepare for the questions from the patients. Với tư cách là bác sĩ thẩm mỹ thì chúng ta luôn phải chuẩn bị cho những cái yêu cầu của bệnh nhân. First, patient came for correct the abnormalities. Đầu tiên là bệnh nhân thường là hỏi là sửa chữa những cái bất thường. Patient asked for how to combat the aging. Thứ hai là làm sao để gọi là đến cái quá trình lão hóa. And the most difficult one for me is how to make them beautiful. Và cái yêu cầu thường gặp nhất là làm sao làm cho họ trở nên đẹp hơn. For aging, we age from the most upper part, from the skin and deep down to the bone. Đó, quá trình lão hóa thì diễn ra từ cái lớp da trên cho đến tận xương. Skin becomes thinner, less qualities, less elasticities. Thì quá trình lão hóa của da nó làm cho da ngày càng mỏng đi và mất cái tính đàn hồi. Even subcutaneous fat, it can descend downward. Và ngay cả cái lớp mỡ da cũng có khuynh hướng chảy xệ xuống. Especially the mala fat pad. Và đặc biệt là cái lớp mỡ là hang má. Even muscle, it descend as well, and it can atrophy. Và những cái sợi cơ cũng có hướng chảy xệ xuống và teo đi. Retaining ligament is the ligament that attaches the bone to the muscle of fascia, and like an anchoring ligament to place the original structure on the fence. Và đây là những cái sợi dây chằng có tác dụng là gắn những cái cơ vào xương. The important mass is a special musculoaponeurotic system which retain your face at the original position. If we age, it's descend as well. Okay, cái quá trình lão hóa nó xảy ra ở cái hệ thống da và thần kinh ở cơ. Even bone, you lost some bone on your face, especially the orbits. Và ngay cả đối với xương thì chúng ta cũng có cái hiện tượng mất xương, đặc biệt là những xương ở quanh con mắt. The lower part of the orbits is the most place that lost the bone tissue. Cái vùng mà cái xương mắt mà phía dưới là cái vùng mất cái xương nhiều nhất. Vision comes with the hollowing of the eye. Và người ta thì đến với mình với cái mắt nó bị sâu ấm. See from the 3D imaging here. Các bạn có thể thấy ở cái hình ảnh 3D. The old female has wider orbit. Người phụ nữ lớn tuổi thì có cái ổ mắt nó rộng hơn. And some are lost and some are more protected. Và một số thì bị mất cái xương, một số thì xương nó nhô ra. In age, women on the chin is more problematic. Và khi người ta lão hóa thì cái xương ở cầm nó sẽ bị nhô ra. And when we got a question about beauties, Là vấn đề vẻ đẹp. I agree with the old man said that beauty is in the eye of the beholder. Tôi đồng ý với cái câu nói cổ xưa là vẻ đẹp thì nằm ở trong mắt của cái người yêu. Even Shakespeare had the same comment that beauty is bought by judgment of the eyes. Ngay cả Shakespeare cũng bày tỏ cái quan điểm tương tự về vẻ đẹp, tức là vẻ đẹp thì do cái sự đánh giá của con mắt. I love what Dr. Ricardo Rodriguez said in his lectures in AAD annual meetings 2012. He said that we could not beautify all of the patients, but we should educate ourselves as doctors to better appreciate the potential of beauty of each
patient. Thì tôi thích cái câu nói của bác sĩ Ricardo kia đã nói trong cái bài nói câu hội nghị đi năm 2012, chúng ta nên tự đào tạo chúng ta để có cách đánh giá tốt hơn về những cái đẹp tiềm ẩn của bệnh nhân. What is the trend? Men are more increasing more procedures to do the rejuvenation. Usefulness is the fashion, and senior people are accepted to do the more cosmetic procedures. And nowadays, the cost of the cosmetic procedures become cheaper. Những cái khuynh hướng ở trong cái việc làm trẻ hóa khuôn mặt ngày nay thì đàn ông thì có khuynh hướng là thực hiện nhiều cái thủ thuật thẩm mỹ, và thường là người ta đi theo cái thời trang, và người già người lớn tuổi thì cũng ngày càng làm những cái thủ thuật trẻ hóa này, và ngoài ra về cái giá chi phí của phẫu thuật và thẩm mỹ giảm, do đó ngày càng nhiều người có thể chấp nhận được. So how to create beauties? So as we have two choices at the beginning, that to have a decision like what to do, invasive or non invasive. Để tạo ra vẻ đẹp thì chúng ta có hai lựa chọn, hoặc là làm cái hình xăm lớn hoặc không xăm lớn. For minimal invasive here, this is the stat from the American Plastic Society that said that minimal invasive procedures are 10 times more than surgical procedures. Thì theo cái thống kê của cái hiệp hội thẩm mỹ của Mỹ, Hoa Kỳ, thì ta thấy là những cái tỷ lệ mà phẫu thuật xâm lấn tối thiểu thì nó gấp 10 lần cái phẫu thuật ngoại khoa. The most is botulinum toxin, I think. Cái phẫu thuật mà thường làm nhất là chích botulinum toxin. Why? Because it's a minimal downtime. The patient can go out to their work or their regular life. It change little by little. This is may apply to the Asian patients because they don't want to have a drastic change like that. So they want to change a little by little. And they love the natural look. They want to look more like the doll or like plastic. They avoid the surgical treatment. And the patients love to hear that you look beautiful today. What you have done to your face. Tại sao người ta thích làm những cái thủ thuật xâm lấn tối thiểu? Bởi vì nó có thời gian rất là ngắn. Cái thứ hai là nó làm biến đổi tình tiết một, do đó là cái người xung quanh sẽ khó nhận ra, sẽ đem lại cái vẻ đẹp tự nhiên, tránh được cái việc phải dùng con dao kéo, và bệnh nhân thích được nghe câu là hôm nay trong bạn rất là đẹp, và nó làm thương gì vậy? Okay, well, the non-invasive procedure. I love that what the doctor who have that abbreviation called for the facial rejuvenation. First are the relax that can be achieved by the toxin injection. The second one is to refill what is lost by fillers or fat, resurface by any kind of lasers, and regrade by using the tightening device like using pencils and tablets. Thì những cái thủ thuật không xâm lấn nào thì có thể dùng để chống lại cái quá trình lão hóa. Tôi thích 4 cái chữ R của bác sĩ Wolfgang. Thứ nhất là relax, dùng cái toxin, thứ hai là refill, dùng cái chất làm đầy, thứ ba là resurface, làm lại bề mặt bằng cái laser, cuối cùng là regrade, dùng cái năng lượng sống cao tầng và những cái nâng mặt bằng những sợi chỉ. Okay, what lines can we correct the botulinum toxin? For example, forehead lines, lateral lines, periorbital wrinkle, and lines. Những cái nếp nhăn nào chúng ta có thể sửa chữa bằng botulinum, nhất là những cái nếp nhăn trán, cái nếp nhăn trong mày, những cái nếp nhăn quanh đôi mắt, quanh miệng, và những cái nếp do nụ cười. Otherwise, we can make the people around the patient who got the toxin injection happier. When the patient who got the injections, they have more happy look, and the people around them they're happy with them. Ngoài ra cái việc chích toxin nó còn làm cho cái vẻ mặt của bệnh nhân nhìn rất là vui vẻ và ảnh hưởng đến người xung quanh. I will go through a little bit about the background. The botulinum
toxin is produced by Clostridium botulinum, and now it's FDA approved for glandular lines, hyperhidrosis, and cervical dystonia. There are 7 types of antigenic toxin, like A, B, C, D, E, F, G, but the only A and B type are used to as an aesthetic medicine. Tôi xin nhắc lại một vài điểm cơ bản. Thứ nhất là botulinum toxin được sản xuất từ cái vi khuẩn Clostridium botulinum, và ngày nay đã được FDA chấp thuận trong việc điều trị thẩm mỹ, và có 5 cái loại là A, B, C, D, E, F, G. Tuy nhiên chỉ có 2 loại A và B là được sử dụng trong cái điều trị thẩm mỹ. The action is to inhibit the release of the acetylcholine from the nerve terminal. Cái tác động của nó tác động ức chế cái sự phóng thích acetylcholine ở đầu dẫn cùng với dây thần kinh. By binding to the synapse 25 protein. Và cách gắn với cái synapse protein 25. This binding is not cause the permanent paralysis, but finally the body will generate the nerve sprouting at the nerve terminal that acetylcholine was blocked. Cái quá trình này nó không có gắn kết mãi mãi, mà sau đó trong thời gian thì cái thần kinh nó sẽ phát triển ra để phóng thích cái sau khi cái quá trình ức chế acetylcholine phục hồi lại các hoạt động của cơ. So the action of the muscle will come back for 3 to 4 months after the injections. Do đó cái tác dụng ức chế cơ thì kéo dài khoảng 3 đến 4 tháng. Overview a little bit about pre and post treatment considerations. First, you have to know how to handling and storage your toxin to make it effective all the time. And the important thing is how to reconstitute the toxin. Like previously, we discussed about preservative-free saline and preservative saline. But nowadays, we are not concerned about it. You can dilute it with a preservative saline. Những điều cần chú ý trước khi chích. Thứ nhất là ta lưu ý đến việc bảo quản thuốc. Thứ hai là cái viên độc pha. Ngày xưa thì ta phải dùng những cái độc vaseline mà để bảo quản, ngày nay thì cần dùng độc vaseline bình thường để pha thuốc. Dilution is important for your technique. If you dilute 1 cc, you have to know that how much unit that you got. It's usually like 0.1 cc. If you dilute 1 cc, you got 10 units for 0.1 cc. If you dilute 2 cc, you got 5 units. And with the dilute with the 2.5 cc, you got 4 units for 0.1 cc. The first 3 are popular used nowadays. Các bạn cần phải biết rõ cái tỷ lệ pha loãng của mình. Nếu mình pha loãng 1 cc với 100 đơn vị thì mình sẽ có 10 đơn vị trong 0,1 cc. Còn pha loãng 2,5 cc thì mình sẽ có 4 đơn vị trong 0,1 cc. Đây là những cái tỷ lệ pha loãng thường dùng nhất. Why varies? Because of the diffusions. If you have different diluents, diffusions are different. If you dilute 2 units with 1 cc, the dilution, the diffusion is only 5%, 7 millimeters. If you dilute with a 2.5 cc, you got 1.5 centimeter diffusions. You have to notice because you don't want to attack the nearby muscle unintentionally. Tại sao chúng ta cần phải biết tại sao chúng ta phải pha loãng những cái nồng độ khác nhau? Bởi vì chúng ta pha loãng nồng độ khác nhau thì cái đường kính mà phân tán của thuốc ra xung quanh sẽ khác nhau. Chẳng hạn như chúng ta pha 1 cc trong 100 đơn vị thì cái đường kính phân tán sẽ là 5 đến 7 mm, trong khi nếu pha loãng 4 cc với 100 đơn vị thì đường kính phân tán là 2 đến 5 mm. Okay, do not freeze toxin once you pre-constitute, damage the toxin, and for the storage time, the FDA approved only 4 hours after reconstitutions. But the common use, if we use, we can use up to 1 month. Các bạn chú ý là không được bỏ tủ lạnh đông cái botulinum toxin khi mà đã pha rồi. FDA chấp nhận cái việc dự trữ thuốc trong vòng 4 giờ, tuy nhiên thực hành hàng ngày thì có nơi người ta dự trữ đến 1 tuần. And they have different preparation, but I think this
100 units per vial. Có nhiều cái dạng mà dạng thuốc đóng gói sẵn thì theo tôi thì ở Việt Nam chỉ có cái loại 100 đơn vị một lọ. The safety, it has like wide range of the therapeutic safety. In human is up to 3,000 to 4,000. But for aesthetic use, we use not more than 400 units at once in one-time injection, and no report of the anaphylactic reaction and no systemic spread. Về cái tính an toàn thì cái thuốc này đặc biệt rất an toàn bởi vì cái nồng độ độc đó là khoảng 13.000 đến 4.000 đơn vị ở trên người. Trong khi trong lâm sàng chúng ta chỉ sử dụng từ 5 đến 400 đơn vị và không có báo cáo về cái phản ứng phản vệ cũng như là không có cái hiện tượng lan thuốc toàn bộ cơ thể. Contraindications and precautions. Patient who has known hypersensitivity to any components in the toxin include albumin, and people who have neuromuscular disease such as myasthenia gravis, Lambert, Bell's, and peripheral neuropathies, and multiple sclerosis. People who are pregnant or nursing mothers. People who are currently on such medication like quinine, calcium blockers, penicillamine, and glucosamine enzyme. The only medication that I know that affect to the toxin is aminoglycoside. The interesting is that glucoside potentiate the effect of the botulinum toxin. Chống chỉ định và thận trọng thì đối với chống chỉ định là những người mà có quá mỏng đối với những cái thành phần của thuốc. Những người có những cái bệnh thần kinh cơ như là nhược cơ, bệnh Lambert, bệnh nhược cao và bệnh thần kinh cơ ngoại vi cũng như bệnh xơ cứng hệ thống. Những người đang có thai thì cho con bú và sử dụng những cái thuốc khác như là một số thuốc như quinine, thuốc chế canxi, aminoglycoside và thuốc kháng viêm non-steroid. Thì theo tôi thì biết thì chỉ có cái thuốc aminoglycoside là nó có ảnh hưởng nhiều đến cái nó làm tăng cái tác dụng của botulinum toxin. Related contraindications include the patient who currently has a blood circulation disorder, who have like medication that alter blood circulations, patient who has the infections or trauma in the treatment areas, who has injection phobias, who have unrealistic expectations, patient who has psychiatric disorders such as the psychosis, mania, severe depression, body dysmorphic disorder. Những cái giám định tương đối thì bao gồm thứ nhất là bệnh nhân đang có những cái rối loạn về đông máu và đang sử dụng những thuốc chống đông máu. Cái thứ hai là những bệnh nhân có nhiễm trùng trước đó, nhiễm trùng hay chấn thương ở các vùng mà mình điều trị. Thứ ba là bệnh nhân sợ thì thuốc và những bệnh nhân có những cái trong đợi không hợp lý. Và cuối cùng là những bệnh nhân có rối loạn về tâm thần. Important document here is the consent. You have to explain what's botulinum toxin to the patient, the possible complications, and then the patient signs. Quan trọng là các bạn phải yêu cầu bệnh nhân ký cái tờ consent là tờ đồng ý làm phẫu thuật giải thích về những cái biến chứng mà thầy có. If anything wrong with the patient, you have legal to protect you. Nếu có điều gì xảy ra thì chúng ta có một cái bằng chứng pháp lý để bảo vệ chúng ta. Sets of photos, of course, and address and the facial expression pictures. Chúng ta phải chụp một số cái hình trước khi điều trị để lúc mà bệnh nhân để im mặt hoặc lúc ra biểu cảm những cái cảm xúc. And planning for the treatment. Chuẩn bị cho việc điều trị. So, I said about the units that you want to put it on the patients. This depends on doctor preference, doctor experience and the patient preference. You may have to discuss a little bit about what's going to happen after the injection. And ask the patient, you want to freeze it or let it move a bit. Cái trước tiên là quyết định cái số đơn vị sẽ dùng cho mỗi bệnh nhân. Thì cái số đơn vị này nó tùy thuộc vào cái kinh nghiệm của bác sĩ và cũng như là những yêu cầu của bệnh nhân. If patient is new to the treatment, start with only one area to make him used to the medication, the treatments. And you always have a second chance to add more units. Remember, never overtreat the patients. And even in the patient who has asymmetrical deformities or defect, symmetrical correction is recommended at the first visit.
nếu bệnh nhân mới điều trị đầu thì tốt nhất là chỉ nên bắt đầu với một khu vực. Rồi luôn nhớ là bạn luôn có cái cơ hội thứ hai để cho thêm một cái liều thuốc, do đó đừng có bao giờ mà điều trị quá tay. Và nếu bệnh nhân đi điều trị đầu thì lời khuyên là nên chỉnh sửa cho nó tương xứng. Male has more muscles mass compared to the woman. Higher unit, we need it. Và điểm lưu ý là nam giới thì có nhiều cái khối cơ lớn hơn là nữ giới, do đó cần nhiều cái lượng thuốc hơn. This is example of the dose planning. You have seen in the, I read the textbook. I will see that they put the same units in every injection point. But you remember you don't need to do that exactly as what the textbook said or guidelines say. You have to create your own style. Chẳng hạn như trong sách textbook thì người ta cho là 3 cái điểm này mọi đều có cái lượng thuốc bằng nhau. Tuy nhiên nên nhớ là các bạn không bắt buộc phải theo hướng dẫn của sách giáo khoa và tùy theo từng bệnh nhân. And you have to plan for the patient that they might need another procedures. Some procedure has to do before the botulinum toxin, such as the fillers. Và các bạn cũng phải lên kế hoạch đối với những bệnh nhân mà sẽ có thực hiện những thủ thuật khác ngoài việc chích thuốc, chẳng hạn như là filler thì có thể làm trước khi mình chích thuốc. And the tip to increase the patient retention rate is to follow up at 2 weeks. Và cái mẹo để chúng ta có thể giữ tăng cái tỷ lệ mà bệnh nhân quay trở lại thì chúng ta nên theo dõi nhân thường xuyên khoảng mỗi 2 tuần. The study from group of Ulster confirmed about this. Đây là kết quả của nghiên cứu. The treatment mark the site of the injection on the patient's face, located blood vessel and danger zones, and I use the syringe that we can remove the needle. I change the needle every 3 to 4 point injection to make them feel better during not too much pain. And ice pack before and after injection may need it in some patients. If you ever experience that botulinum toxin feelings, I did it on my forehead. It's tingling after the injection, so it's feeling weird. If I got some ice pack over it, I feel like much more comfortable. And topical anesthetic is necessary, especially in women. Và trước khi chích thì đầu tiên chúng ta phải đánh dấu cái điểm chích, xác định những mạch máu và những cái vùng nguy hiểm để tránh ra. Và tôi dùng cái loại kim mà cái loại ống chích mà có thể thay kim được, để mỗi khi nó chích khoảng 3 đến 4 mũi thì chúng tôi thay kim. So other than treatment and eye pack, you need to prepare. Don't forget emergency care as well. Some patients faint after the injection. Ta chuẩn bị cái túi đá đi trường và cái bộ cấp cứu. Tips before starting: you have to select the patient to the treatment because patient may have another problem like skin laxity, sagging of the skin, redundancy. That botulinum toxin just inhibit the muscle movement. It cannot correct the problem of the patients. You have to know anatomy very well, and you remember that the guideline also is an average used by a group of experts. This may be not like Asian, some of the Caucasian. So doses may vary a lot. I have read through of it, and you have to be aware to follow that guidelines. You have to titrate the patient individually and keep conservative doses. I mean, go low at the first visit when you see the patient. Trước khi bắt đầu chúng ta phải chọn lựa bệnh nhân. Lưu ý là các bệnh nhân mỗi người nó khác nhau, cho nên có bệnh nhân là chủ yếu là cái cơ bị sệ thì cái thuốc không giải quyết được vấn đề đó. Hiểu rõ giải phòng của bệnh nhân. Và cái liều mà trong cái khuyến cáo là cái liều chung được sử dụng bởi cái nhóm các bác sĩ các chuyên gia. Tuy nhiên chúng ta cần phải điều chỉnh tùy theo cái cơ bệnh nhân và tùy theo cái chủng tộc, như người châu Á thì khác với người châu Âu, và chúng ta dùng cái liều rất là tối thiểu trong cái lần đầu tiên, bởi vì sau đó các bạn có thể cải thiện được cái kết quả ở các tiếp theo. So start with the anatomy. Quick one. So the muscles on the face has divided into the levator and depressor group. Then we start with the depressor group first that pull the face down. Start from the corrugators, procerus, mentalis, DAO, platysma,
and depressor labii inferior is the depressor group, and the levator group that pull up your face up. It's a good muscle here. So you have the frontalis, you have the levator group of the oral in the oral areas, which is a causes smile line. Consists of the four muscles: is the levator labii superioris, alanine, levator labii superioris, and circumflex minor and major. Đây là hình cho thấy những cái nhóm cơ, hai cái nhóm cơ chủ yếu ở mặt là những nhóm cơ nâng, những cơ hạ xuống, hạ rồi có những cái cơ như cơ bình thạnh, cơ quanh ổ mắt, cơ hạ cái môi và cơ hạ cái góc miệng và cơ cầm. Còn lại là những cơ là nâng cái mặt lên, thì cơ nâng trán và cơ nâng góc miệng. For the orbital group, you know them all. Frontalis, orbital subline, that divided into three parts, not two parts like this. The orbital part, the palpebral part, which is close to the eyelids, and the lacrimal part. It's important you inject immediately. And you have the corrugated supercilii and depressor supercilii. This is the muscle that have to go another detail. And procerus. With the depressor supercilii, I did a personal communication with many instructors and talk about this muscle because I did many cardiac dissections and I couldn't identify this muscle. I don't know where it is, but the anatomy instructor told me that it may be part of the orbicus optimi, that is a vertical part and upward. This muscle may not exist. It's a comment on the anatomy person. You want to translate or not? Okay, I go. Okay, about nasal group. We have the nasalis. We have two parts. First is the transverse part that cause the bunny lines, the alar part, and the procerus in the middle, and the depressor septi that involved with the nasal tip. Đây là những cơ ở cái vùng mũi thì là có cơ nhân mũi, cơ bình thạnh, và cơ ở cái chậu mũi. For the oral group, is differentiated into the levator group and the depressor group. Cơ miệng thì chia làm hai nhóm, cái nhóm lên miệng và nhóm hạ góc miệng. We will talk about this group later when talk about the injection technique. So today we can discuss about the basic and determinant scale injector. Chúng ta sẽ nói về những cái kỹ thuật cơ bản và trung cấp đối với những người sinh thuốc. We'll start from the most upward, the frontalis muscle. Đầu tiên là cơ trán. You may have noticed that patient has two types of the muscle. One is the type one is the two bands of the frontalis and absent of the muscle fiber and the middle. And the second type they have like broad band of the frontalis muscle. Thì có hai loại cơ trán, nhất là có hai cái bảng ở hai bên và giữa không có cơ, và là thứ hai là một cái bảng rộng. Example of the type one, when he moved the frontalis up, the middle part is not moved at all. Đây là ví dụ của loại một, là khi nhân trán thì ở cái khúc giữa nó không có nhân lên. So when I did the injection, I used less unit in the middle and concentrate on the moving part. Và do đó khi tôi chích thuốc thì tôi dùng ít thuốc hơn ở cái khu vực giữa và tập trung vào những khu vực hai bên. And after that, 2 weeks later, she has a beautiful result here. Sau 2 tuần bệnh nhân có một mặt rất là đẹp. For type 2, this is a broad band of the muscles. But we can divide it into the narrow one and the broad one. Đối với loại 2 thì cái cơ nó nằm từ trái sang phải, tuy nhiên cũng được chia làm hai loại, một loại có các bạn rộng và loại bạn hẹp. With the broad band like this, I have to inject like horizontal line like this. But in this case, I talk to the patient and I allow the lateral eyebrow move up a bit because she might not happy if I like freeze the muscle on the lateral part because it's not natural. Và đối với cái trường hợp bản rộng như này thì tôi chích đều từ trái sang phải, nhưng mà trong đối với ca này thì ở hai cái đầu thì chích cái liều thuốc thấp để cho cái chân mày nó kéo lên chút, nhưng mà tôi mình phải giải thích trước cho bệnh nhân. So after 2 weeks, she still got some lines on the lateral part. Và sau 2 tuần các bạn có thể thấy là vẫn còn những cái nếp nhăn ở hai chân mày, nhưng mà trong cái tự nhiên. And I have a second chance to correct it. Và
chúng ta cũng có cái cơ hội để điều chỉnh nó lại. And the broadband type. Đây một cái dạng, một cái bảng rộng. You may inject like horizontal lines along the line. Bạn cần phải chích dọc theo những cái đường nhăn từ trái sang phải. But never inject 1 centimeter above the eyebrow. That causes the eyebrow ptosis. Nhưng mà đừng có chích 1 cm ở phía trên cái chân mày để tránh cái việc sụp chân mày. It starts from the mid-pupillary line, mid-eyebrow. It's not involved in the carotid, okay? You can inject on the carotid area, but not further, more lateral on the facial. Cái vùng này là chủ yếu là tránh cái vùng mà ở cái giữa lông mày đi ra ngoài, ở trong thì không có vấn đề. And patients who has eyelid ptosis have to be very careful, especially old ladies. Then sometimes they use the frontalis to move up the eyelids. If you freeze it, patient may complain of heaviness of the forehead and may lead them to have a headache and vision disturbance. Và chúng ta cần đặc biệt chú ý ở những người lớn tuổi thì người ta dùng cái chân mày để tập trung và để nhìn. Thì nếu người ta chích thì nó có thể đưa tới nhất là sụp mi, cái thứ hai là bệnh nhân sẽ bị giảm thị lực. One of the victims is my mother-in-law. Điều đó xảy ra với mẹ chồng của tôi. So we move on to the capillary lines, pulmonary lines. Chuyển sang các người dùng cái nếp cong mày. In female, they usually have less muscle mass comparing with the male. So 1 to 4 units to each injection site is adequate. Đối với phụ nữ thì chúng ta chỉ cần chích 1 đến 4 đơn vị, còn mỗi chích phải chích khoảng 3 điểm. Typically, usually 6 to 12 units. And complication if the diffusion of the Botox to the eyelids, they cause eyelid ptosis. And if you block it well, it can cause the change of the medial eyebrow position. Và thường chúng tôi dùng từ 6 đến 12 đơn vị. Biến chứng có thể xảy ra là bị sụp mi mắt và thay đổi cái vị trí của cái chân mày, cái phía trong chân mày. For male, they have like more volume of the muscles. Đối với nam giới thì cái cơ lớn hơn. I use 1 to 6 units per injection site. Do đó tôi dùng là 1 đến 6 đơn vị trong mỗi điểm chích. In this case, they have 3 hits of the muscle there, so I put the 3 points injection. Trong trường hợp này thì tôi chích 3 điểm. You can even put 5 points injection if patient have 5 hits like that. But I use low units when I inject the lateral part. Các bạn có thể chích 5 điểm như này nếu bệnh nhân có cái 5 cái đọt sợi trên. Tuy nhiên mình mỗi điểm thì mình dùng cái liều thấp hơn, 1 đến 2 đơn vị. So you can see that the colligator may have more than 1 hit when you squeeze the ocular area. And also, we can inject even 7 points if the muscle is go high up to the forehead area. Thậm chí chúng ta có thể chích tới 7 điểm nếu mà cái cơ nó đi lên cao hơn phía trên. But if you inject it too close like this, you have to keep low in each injection point. Nếu bạn chích thì cái điểm nó sát nhau như này thì bạn phải chích cái liều thấp hơn. I have 2 injection techniques in this area. The first one is I put my thumb to pressure above the eyelid up here to prevent the diffusion of the injection downwardly, especially in the old ladies who have the lax skin and subcutaneous and loose subcutaneous tissues. I will pressure a bit and inject and have the needle point upward. Đây là cái kỹ thuật chúng tôi dùng ngón cái chặn cái phía trên mi mắt và chích cái chìm hướng ra phía ngoài. The another technique is I grab the muscle up and inject inside the muscle. Thì bệnh thứ hai là tôi nắm cái cơ lên để chích vào trong cái cơ. This technique is important, especially the patient who has previously filler injection in this area, because when you inject botulinum toxin, that might cause the migration of the filler downwards. Cái kỹ thuật này nó rất có lợi, tại vì đối với nguyên nhân mà đã có dùng filler rồi, tại vì nếu mà chích không đúng thì nó có thể làm cái filler bị dịch chuyển đi. So after 2 weeks, he had a beautiful result. Sau 2 tuần bệnh nhân có khuôn mặt rất đẹp. Okay. And the complication may occur in the group from the group doctors. The ptosis of the eyelid.
usually peak at 2 weeks, but you can tell the patient it will gradually improve. Đây là cái biến chứng của đồng nghiệp tôi gặp là sụp mi mắt. Biến chứng này xảy ra mạnh nhất vào 2 tuần và sau đó nó giảm dần. In this case, you can also see the medial eyebrow position move upward a bit and laterally. Trong cái hình này các bạn có thể thấy cái đầu trong của chân mày phải nó bị kéo lên phía trên và đi vào trong. I don't know that it's because of the injection or patient has asymmetrical face. This is the referral case. Tôi không biết là cái này là do là bệnh nhân có mặt mất tương xứng sẵn hay là do chứ không. If patient complain about it, you can get the eyebrow like located in eyebrow, the example. Nếu bệnh nhân than phiền điều đó thì các bạn có thể cho bệnh nhân nhỏ mắt. So what do we observe if we treat both gobula and periorbital wrinkles? You can see that eyebrow moves more laterally, a little bit upward. If you treat periorbital wrinkle and deformity, the lateral eyebrow is going up a bit. Chúng ta có thể thấy điều gì sau khi chúng ta điều trị cái nếp nhân trong mày thì thấy cái hai chân mày nó rộng ra và đầu chân mày nó đi lên trên. See, and these two pictures has different eyebrows. Okay, let's discuss about the presence of superciliary before. That this muscle is mentioned from the Korean doctors that if we inject this muscle, they can elevate the medial eyebrow up. Đây là cơ hạ bên trên. But it maybe can just a band of the orbital. Nhưng mà như trên nó nói thì cái này có thể nó chỉ là một phần của cơ vòng quanh mi thôi chứ nó không có tồn tại thực sự trong cái cơ riêng. Vice versa, if you left the gobula untreated, but you treat only the frontalis and orbicalis of the line, you may got this mephistal sign. Trường hay hay là The only muscle that action is on the medial eyebrow, and other than that, Nếu các bạn chỉ điều trị cái cơ trán và cơ quanh mắt mà không có điều trị cái nếp nhân trán thì nó có thể có cái khuôn mặt như thế này. again, never inject below the eyebrow and in the medial part, and spare 1 centimeter above the supraorbital ridge. Lần nữa xin nhắc lại nó có chích ở phía dưới cái chân mày, ở cái đầu cong chân mày và ở phía ngoài thì phải chừa ra khoảng 1 cm ở phía trên cái khung của mắt. The protein caused by orbicalis of the line. Cái nếp chân chim từ gây ra bởi cái cơ vòng quanh bên mắt. Typically, from the guideline, they use like 12 to 30 units. For myself, I use 6 to 20 units. Theo khuyến cáo người ta dùng 12 đến 30 đơn vị, còn kinh nghiệm của tôi dùng 6 đến 20 đơn vị. The complication is the lateral eyebrow elevation, especially in the woman who has the laxity of the orbital retaining ligament. Biến chứng là cái đầu ngoài chân mày nó giật lên, đặc biệt ở nhân có cái hiện tượng lỏng lẻo cơ quanh mắt, cái dây chằng. For the young lady, I put less units. Ở phụ nữ trẻ thì tôi chích ít đơn vị hơn. In this case, we can see that the most region that causes the line is only the middle part. Ở cái trường hợp này ta có thể thấy rõ là cái vùng mà gây ra cái nếp nhăn là cái vùng nằm chính giữa. At 2 units over there because she asked for the elevation of the lateral eyebrow. So I put 2 units there and I put another 1 unit. 1 unit. At the point that I want to elevate the part. Và các bạn có thể thấy là ở cái đầu ngoài của chân mày thì tôi chích 2 đơn vị và 1 đơn vị ở phía trong chút, mục đích là để làm nâng cái đuôi của chân mày lên theo đầu của bệnh nhân. And you can see the 1 unit at the lowest part. This is the mala smile line, so it may not cause solely by the organs of the line. It's because of the smile who cause the this line. If we inject it too much or cause a diffusion below the zygomatic here, the zygomatic arch here, they can cause like a bulky appearance of the cheekbone. Và các bạn có thể thấy là tôi chích thêm một đơn vị ở cái phía dưới của cái đôi mắt. Thì cái nếp này thường nó tạo ra chủ yếu là không phải do cái đôi mắt mà là do cái nếp ở trong mắt khi người ta cười. Và các bạn để ý là đừng có chích thấp quá ở trên cái xương gò má, vì nó có thể làm lòi cái xương gò má ra, lộ ra.
Some experts advise to put the filler in it instead of use the Botox or Mala smile line. Một số chuyên gia thì thích là dùng filler hơn là chút botox ở cái vùng này. See, after 2 weeks, you got that a lot eyebrow elevation a bit, and you like it. Và 2 tuần sau thì cái đôi mắt hơi nâng lên chút và tôi thấy rất thích vậy đó. This guy is a man, they have more muscle mass, and also he has a variation of the office onto like a spread laterally. Và đây là người đàn ông, ta có nhiều cái cơ hơn và cái dạng cái đôi mắt khác nó tỏa ra bên phía ngoài. I add some units on the lateral part. Tôi chích thêm một vài đơn vị ở cái phía ngoài. Okay. The other tips here is to aware why you're injecting in the lax invasion because the injection spread further. Và điểm cần lưu ý ở đây là khi chúng ta chích cho những bệnh nhân có cái da lỏng lẻo thì cái thuốc nó sẽ lan xa hơn. So actually there are injection depth that used right now is the superficial one and the deep injection. The superficial is an intradermally injection. It used in the plain muscle of the face. Và cái sự lan tỏa nó tùy thuộc vào cái vị trí chích là chích nông hoặc chích sâu. But the deep injection is to put the needle until you're touching the bone and pull back a bit. Cái chích nông đó là mình chích ở trong da của bệnh nhân, chích sâu đó là mình chích cái kim nó rút vào cái đụng xương mà mình rút ra một chút. This deep injection is necessary for the patient who have a lax skin of the skin. Cái phương pháp mà chích sâu thì nó hữu ích cho những bệnh nhân mà có cái da lỏng lẻo.